Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 39, sau khi bị hỏa mãng nuốt vào trong mồm, Tiêu Viêm đã liền bị nó đưa xuống đáy của thiên phần luyện khí tháp. Lúc này, Tiêu Viêm đã rơi vào trạng thái hôn mê, bên ngoài cơ thể anh ấy được bao phủ một lớp sương mờ màu trắng. Sau đó, trải qua thời gian, cuối cùng Tiêu Viêm cũng từ trong hôn mê dần tỉnh táo lại. Lúc này đây, khi ý thức vừa hồi phục, Tiêu Viêm giật mình. Bởi vậy, thanh âm Dược lão rất nhanh đã liền vang lên, nói cho anh ấy biết đây chính là nơi Vẫn Lạc Tâm Viêm sinh ra. Hơn nữa, trong thời gian Tiêu Viêm hôn mê, Diệu Hỏa đã liên tục tiến hành tấn công hòng luyện hóa anh ấy. Rất may, Dược lão đã dùng cốt linh lãnh hỏa để chống đỡ lại lực lượng ấy. Tuy nhiên, lực lượng của ông đã tiêu hao quá nhiều, bởi vậy ông cũng chỉ chống đỡ thêm một đoạn thời gian nữa mà thôi. Hơn nữa, hiện tại cũng không có cách nào thoát khỏi nơi này, tất cả chỉ có thể dựa vào vận khí. Thế nhưng, Tiêu Viêm lại không cam lòng. Nhanh chóng lấy ra chiếc liên thai màu trắng ở trong nạp giới, mà kể cho Diệu Hỏa đang không ngừng tấn công, Tiêu Viêm rất nhanh cũng liền tiến hành tu luyện. Còn Dược lão, trước khi rơi vào trạng thái ngủ say một lần nữa, ông nói với Tiêu Viêm, "Tiểu tử, đây chính là kiếp nạn của ngươi. Thế nhưng ta có dự cảm nếu như ngươi có thể thoát ra, vậy thì sẽ như kèn hóa điệp. Đến lúc đó, ngươi sẽ là cường giả chân chính. Nhớ kỹ, trước khi không chịu được nữa, hãy đem địa linh đan ra và ăn vào, nó sẽ giúp ngươi chịu đựng được thêm một chút." Nói xong những lời này, Dược lão cũng liền im lặng. Lúc này, chỉ còn lại Tiêu Viêm đang cố gắng chống chịu diệt hỏa tiêu đốt cơ thể mà thôi. Cũng trong lúc đó, ở tại thiên phần luyện khí tháp, trong một mật thất, rất nhanh, một cuộc họp giữa các vị trưởng lão đã liền diễn ra. Dưới sự chỉ đạo của Tô Thiên trưởng lão, sau khi tra được thông tin của đám người khi trước tiến đánh Giản Nam học viện, ngay lập tức, ông liền sai người triệu tập nhân thủ đi tới Khắc Sắc vực đòi lại món nợ với đám người kia. Cuối cùng, trước khi cuộc họp kết thúc, ông liền hỏi mọi người liệu rằng Tâm Viêm có thể còn sống không? Và đáp lại, cũng không ai có niềm tin nam nhân kia có thể còn sống sót. Thế nhưng, họ cũng không biết, ở dưới chân họ, Tiêu Viêm vẫn đang cố gắng duy trì sự sống. Sau khi Dược lão rơi vào trạng thái ngủ say, Tiêu Viêm đã ngay lập tức phải chịu những thống khổ kịch liệt do Diệu Hỏa mang đến. Cũng vì vậy, áo trên người anh ấy cũng bị Diệu Hỏa thiêu rụi, trên mặt cũng tràn đầy những vết bỏng do bị Diệu Hỏa thiêu đốt. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm cô đơn nhất, đột nhiên, thôn thiên mãng ở trong nạp giới lại đột nhiên xuất hiện và đi ra bên ngoài. Nhìn con tiểu mãng đáng yêu và tinh nghịch, Tiêu Viêm cũng có chút vui mừng. Tuy vậy, đang trong lúc Tiêu Viêm cùng nó nô đùa, hai mắt thôn thiên mãng đột nhiên đỏ rực, sau đó nó liền phóng về phía trước. Lúc này đây, một luồng ánh sáng đột nhiên lóe lên, thân hình mềm mại của Mỹ Đỗ Toa cũng liền xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm. Thế nhưng, ngay khi nàng xuất hiện, sức nóng tới từ dòng dung nham kia đã ngay lập tức thiêu rụi quần áo bên ngoài của nàng, để lộ ra thân hình cực kỳ nóng bỏng. Cũng bởi vậy, sau khi Mỹ Đỗ Toa hiện thân, Vẫn Lạc Tâm Viêm đã liền phát hiện ra sự xuất hiện của nàng. Bởi vậy, nó cũng liền phát động công kích vô cùng mạnh mẽ về phía của nàng. Nương theo đó, những quả cầu nóng cháy đã ngay lập tức lao về phía trước. Tuy nhiên, Mỹ Đỗ Toa cũng rất nhanh đã đón đỡ. Thế nhưng, nơi đây là địa phương của Diệu Hỏa sinh sống. Bởi vậy, sau một hồi chống đỡ, Mỹ Đỗ Toa cũng không thể nào chiến thắng nó được. Thân hình nàng sau đó liền trọng thương và rơi xuống dưới lảo đảo bước về phía Tiêu Viêm. Nhìn Mỹ Đỗ Toa như vậy, Tiêu Viêm cũng vô cùng áy náy. Rất nhanh, anh ấy cũng liền kể cho nàng biết về sự tình hiện tại của hai người. Nghe xong, Mỹ Đỗ Toa rất giận dữ. Bởi vậy, nàng cũng ngay lập tức phát động tấn công về phía Vẫn Lạc Tâm Viêm một lần nữa. Thế nhưng cũng vì vậy, Diệu Hỏa lúc này đã trở nên cuồng bạo hơn. Nhưng theo đó, khả năng thiêu đốt của tâm hỏa trong cơ thể Tiêu Viêm ngày càng trở nên mạnh mẽ. Còn Mỹ Đỗ Toa, Diệu Hỏa cũng không ngừng ăn mòn linh hồn nàng, khiến nàng rơi vào trạng thái vô cùng yếu ớt. Và sau một đoạn thời gian, rốt cuộc cả hai người cũng không thể chịu đựng được nữa mà liền rơi vào trạng thái hôn mê. Cũng vì vậy, dưới sức nóng của Diệu Hỏa, nạp giới trên tay Tiêu Viêm liền vỡ nát, toàn bộ dược liệu bên trong vì thế cũng rơi ra ngoài. Ngay lập tức, dưới sự thiêu đốt, nó liền hòa tan lẫn lộn vào nhau và bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm. Ngay sau đó, nó liền bị cơ thể Tiêu Viêm hấp thu hết. Và trong số dược liệu này lại có thêm một viên địa linh đan, bởi vậy, sau khi đi vào cơ thể, nó liền cải tổ lại kinh mạch và xương cốt cho anh ấy. Cứ thế, thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm đang trải qua sự lột xác vô cùng mạnh mẽ. Cuối cùng, đến khi tỉnh táo trở lại, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng bởi vì mình vẫn còn sống. Tuy vậy, đầu cực lại đột nhiên biến mất làm anh ấy sợ hãi vô cùng. Nhất thời, cảnh tượng tên phế vật năm đó lại ùa về trong tâm trí anh ấy. Đến đây thì hết tập 40 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.